Riot Games sẽ quay phim truyền hình Liên minh huyền thoại tại Việt Nam. Cách đây ít giờ, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã có những thông tin đầy bất ngờ dành cho làng game Việt Nam. Chi tiết hơn về việc này, bà Joe Slam, giám đốc sản xuất toàn cầu của Riot Studios cho biết Riot Games đang tham khảo và dự kiến sẽ quay loạt phim truyền hình gồm 9 tập dựa trên Liên minh huyền thoại và phim hoạt hình online cùng tên tại Cát Bà, Hải Phòng vào cuối năm 2025. Dự kiến phim sẽ được phát sóng trên các nền tảng như Netflix, HBO. Bà Joe Slam cho biết Riot Studios đã khảo sát rất nhiều quốc gia ở châu Á khác như Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan. Nhưng sau cùng nhận ra Việt Nam là địa điểm tốt nhất cho nhu cầu sáng tạo và sản xuất của hãng. Hiện tại, nội dung về những dự án phim này vẫn chưa được tiết lộ. Tuy nhiên có khả năng cao nó sẽ tương tự như Arxen và có câu chuyện về một khu vực nào đó trong vũ trụ liên minh huyền thoại như Noxus, Ionia, Hư Không, Surima. Và vì được quay tại Cát Bà, vậy nên đang có rất nhiều game thủ Việt Nam hào hứng về việc này.